Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. In this video, I will correct the writing for my students and we are working on writing test 2 of the test number 4 of the book Cambridge number 13 academic modules practice test. Video này mình sẽ sửa bài writing của các bạn lớp mình là các bạn thấy mình đang dạy online. You can see that I'm teaching online now through Zoom and this is Google Docs for writing. Video này so basically we are working on writing test 2. Mình đang làm việc trên cái bài writing test 2 của test số 4 và cuốn K13 academic nha. So writing test 2 here, I have already made a videos on how to solve this particular test 2. You can find and watch the video in the same video series with this video. If you haven't do that, please go and do it before you come back to this video, okay? Các bạn nào mà chưa coi cái video hướng dẫn cái bài writing test 2 này á thì các bạn đi kiếm cái video đó, nó nằm ở trong cái đống video này luôn á, cái bên cạnh thôi. Coi xong rồi hãy quay lại cái video sửa bài writing này nha các bạn. Okay, now you have a writing test 2 here. Let's read. In spite of the advances made in agriculture, many people around the world still go hungry. Bất chấp những cái sự tiến bộ về nông nghiệp, nhiều người vòng quanh thế giới vẫn bị đói. Why is this the case? Tại sao cái nó lại như thế? Tại sao là một cái trường hợp như thế? Tại sao như thế? Why is the case? So they ask for the reason why. What can be done about this problem? Điều gì có thể được làm về vấn đề này? Tức là they ask for solution. Họ sẽ hỏi về cái giải pháp và cái nguyên do cái giải pháp. Okay, first thing first, let's see the writing of Mr. Hunt. Mình coi bài của bạn Hân đi. Now, I have to count the words first. So, first, 279, 279. Very good. Now, while the global population will reach over 8 billion people, the amount of cultivable land still remains the same as previously. Khúc này nó lặp lại không có cái khúc này nó bị luẩn quẩn nè. This part it doesn't seem coherent enough. Still remain the same. Cái lượng đất mà trong khi mà dân số toàn cầu sẽ đạt được hơn 8 tỷ người, cái lượng đất có thể trồng trọt được nó sẽ vẫn còn y nguyên si. Như là những cái đất trước đó để mà đói nghèo ha, to famine. It doesn't seem very nice, very logical here. Không có vẻ như logic lắm. Still remain the same. In region around the world là được rồi, không cần. You don't need to say. Will remain. Thay vì remain the same, you can say remain unchanged. Will remain unchanged. Vẫn còn y nguyên. Will remain unchanged. In regions around the world, in many regions around the world. Trong nhiều cái vùng xung quanh thế giới. Though many organizations attempt to solve famine crisis with new technology and mặc dù nhiều tổ chức nỗ lực để mà giải quyết cái vấn đề khủng hoảng về đói nghèo, famine crisis, to solve the famine crisis, nó là một cái thôi, cái khủng hoảng đói nghèo nó là một cái phạm trù mà số ít. The famine crisis basically is singular, it's just a problem. It is not something that we are talking about, like there are several crises, you know. It's not plural, it's singular. Nó là một cái vấn đề thôi. So it's just a problem. So we use the singular form crisis with an I. Số ít cho nên mình xài là cái dạng singular của nó, có chữ y ngắn nè. With new technology and the resources alone, these
những cái nguồn này đụng đến những cái lý do lặp lại chữ famine nè. You repeat the word famine and so I think you can use the word day here to replace many organization. Tại vì khúc này em đã nói chữ organization rồi thì có thể thay thế với chữ day ở đây được. You can replace it in the same sentence, you know, with many organization here. They usually, họ thường là, nó tăng cái tính cẩn thận trong cái câu nói lên. Họ thường là, they usually address. So it sounds more careful, you know. They usually address the immediate causes of it. Thì cái it này đã thay thế cho cái famine. It here replaced for famine crisis, you know. Address immediate causes of it instead of the underlying factors. Không cần cái khúc này nữa. You don't need that part. Instead of underlying factors, thay vì những cái nhân tố mà nằm những cái nhân tố mà tiềm ẩn là đủ rồi, không cần phải là nhân tố tiềm ẩn mà kéo dài và làm cho nó khủng khiếp hơn. You don't need that. You don't need this part. Nó không cần thiết. Instead of the underlying factors. I have to be careful if his word count still okay. Mình phải cẩn thận những cái word count nó dưới 250 là không được. Firstly, the weakness of poor farmers and the growth of low nutrition. Cái sự yếu kém của những người nông dân nghèo và sự trồng trọt, sự gieo trồng của những cái cây trồng mà kém dưỡng chất and the growth of low nutrition crops have been some of the deterrent of efficient agriculture. Đã là một trong những cái sự răn đe hả? Deterrence is not a right word to be used here, because deterrent means that you deter someone from committing a crime. Nó giống như dùng trong trường hợp mà răn đe con người ta không phạm tội thì đúng hơn. So you don't use deterrent in this case, you know, không dùng cái deterrent trong trường hợp này nha. So have been some of the drawbacks. Or you can say weak points. Đã gọi là hiệu quả rồi thì nó sẽ không có những cái drawback bên trên này. So if you use efficient here, it means you don't have these kind of problems, you know. So delete it. Of the current agriculture. Của cái nông nghiệp hiện hữu thì đúng không hộ thì nó nghe ổn hơn. The current agriculture sounds better, you know. Nông nghiệp hiện hữu mới có những cái drawbacks này. So if the current agriculture, it should have these drawbacks, you know, but not efficient agriculture, okay? Because if you have efficient agricultures, you should not have these issues. Nếu em có những cái nông nghiệp mà nó hiệu quả thực sự thì nó sẽ không có những cái drawbacks này. Cho nên về logic mà nói thì nó chỉ có current, hiện tại thôi mới có những cái drawbacks này. You understand? Right. Okay. Decimated by pesticide, bị tiêu hủy, bị tiêu diệt bởi bởi những thuốc trừ sâu. Non-sustainable agriculture techniques, những cái techniques, những cái kỹ thuật về nông nghiệp mà không vững bền, và sự phí phạm nước. The richness of earth, cái sự giàu có của đất hả? Mình nói là sự màu mỡ của đất. Thì là, well, if you want to say the richness, I mean, I think the fertility is the best choice here. Người ta không nói dùng chữ đất trồng là earth, người ta dùng chữ soil. We use the word soil here. The fertility of soil. Cái sự màu mỡ của đất là the fertility of soil nha. Cái soil là đất trồng trọt. Soil is basically the land that you grow plants on. But earth is just like
earth, you know. Earth nó chỉ là cái đất bình thường thôi, có thể dùng cho rất nhiều mục đích. If you use the word earth, it can be used for many different purposes. But when you say soil, it means the land for agriculture. Đó các bạn hiểu không? Soil là đất nông nghiệp, còn earth chỉ là đất thường thôi. The fertility of soil will become harder to access. Cái sự màu mỡ của đất sẽ trở nên khó hơn để tiếp cận cho cái vụ mùa mà đang nở rộ, for the growing harvest. Driving up the relatively, nó sẽ đưa lên những cái vấn đề có liên quan, phải không? I think he meant to say driving up the related issues. Chứ relative là mang tính tương đối nha. The related issue, những vấn đề có liên quan về thu nhập cho những cái chu kỳ mà những cái vụ mùa thu hoạch tiếp theo. Of income for the next cycle of harvest. Một lần nữa, những cái mà dạng verb in như thế này thường là nó sẽ không đóng vai trò như là chủ ngữ được. So these kind of verb in clauses, parts like this, you cannot use it like a subject. Remember that. I don't think this part is necessary. Cái khúc đó không cần thiết lắm đâu. Driving up the related issue of income for the next cycle of harvest. Of reduced income đi. Cái vấn đề mà thu nhập bị cắt giảm đi. I think reduced income looks fine enough. Mình gọi là giảm sản lượng đó. Yield. Sản lượng là yield. Okay, yield. Okay, for the next cycles of harvest. The ways to end famine. Khúc này không có nghĩa. Cái câu này nó không thành câu. Cái câu này nó không có huyền hoàn chỉnh. Tại vì chỗ này là có chữ that nè, mà là quan hệ nè. So this one is a relative clause, and this part doesn't have a main verb. So this one is not a complete sentence. Cái này không phải thành câu nha. Cái khúc này mình đã quan hệ nè, còn khúc này là cái chủ ngữ nè, nó thiếu bất động từ chính và cái tân ngữ đằng sau nữa. The way to end famine. Cho nên bỏ chữ that này đi. Just remove that. The ways to end famine, những phương cách để mà kết thúc cái chuyện đói nghèo, nó đi ra ngoài cái chuyện mà nó còn hơn cái chuyện mà hỗ trợ khẩn cấp, emergency relief to offer long-term solution. Để mà có những cái giải pháp mà lâu dài to offer long-term solutions. Okay. Therefore, a new perspective about green and sufficient agriculture methods. Vì vậy, một cái cách nhìn nhận mới về cái nông nghiệp vững bền và xanh, những phương pháp nông nghiệp vững bền và xanh là quan trọng nhất để mà cải thiện tình huống này. Is the most important to improve the situation. Science has found many new farming systems. Nè, chỗ này rút gọn mình để quan hệ nè. Producing is a contraction of relative clause. Chỗ này có thể là producing hoặc là that produce. You can use that produce here, or producing. New farming system. Producing yield. That có thể dùng chữ average như động từ được. You can use average as a verb too. Producing yields that average more than
conventional agriculture. Có thể sản sinh ra những sản lượng mà nó bình quân nhiều hơn cả những cái vụ mùa mà truyền thống. The average modern conventional agricultures. Cái day này có thể dùng để thay thế cho cái new farming system. Day here you can use to replace new farming system here. Rất tốt, very good. They are also more profitable and environmentally friendly. Trời ơi, cái câu này lengthy, quá dài. It's too long, 46. You can just end it here. You can say, có thể lấy cái organic farming như một ví dụ, taking organic farming as an example. Lấy cái chuyện này như một ví dụ, taking organic farming as an example. Nó, it deliver. Nó phải có chữ nó này. It's here replace organic farming. Cái chữ nó này thay thế chữ organic farming nè. Nó cung cấp plenty, it deliver plentiful nutritious food. Không nên dùng nhiều cái cụm mà tính từ như thế này, tại vì nó dẫn đến một cái chuyện là cái tính từ nào đứng trước. You know, if you use like so many adjectives to give information about the noun like this, then there comes a problem. Which adjective will have to be the first one, right? There has to be an order. Nó phải có cái trật tự của các tính từ ấy. So don't use it. It delivers plenty of nutritious foods. That contain less or no pesticide residues. Nó cung cấp nhiều cái thực phẩm bổ dưỡng mà nó chứa ít hơn hoặc không có chứa dư lượng thuốc trừ sâu. That contain less or no pesticide residues. And provide greater social benefits than their old counterparts. Always cách truyền thống mà. Than the traditional counterparts, right? You mean greater social benefits than the let's say conventional. But you use the word conventional already. Mình dùng cái conventional rồi. The traditional counterparts. Let's just say the non-organic. Tại vì lúc này mình đang nói với organic rồi nè, thì là mình muốn nói cái phần mà đối nghịch của nó là phải là non-organic, nó nghe nó ổn nghĩa hơn rất nhiều. Nó có cấu trúc nó tăng cái sự song song về so sánh hơn, you know. So basically we talk about organic farming here, so that's why I use non-organic to improve the parallel structure here. Then the non-organic counterparts, cái phần đối nghịch này, counterparts. Cải thiện cái sự mà ý thức thì đúng hơn. I think improving awareness about new methods is essential for building. Cái chuyện mà cải thiện ý thức hả? Like I said, I think I should use the improve of. The improvements of awareness. Cái sự cải thiện của ý thức. The improvement of awareness about new methods is essential for building an effective agriculture. Một cái nền nông nghiệp hiệu quả mà nó đem lợi ích cho tất cả người in every which benefits all people in every government. Nó không chỉ là người ở mỗi chính quyền mà là người của tất cả quốc gia, đúng không? It's not just the people in every government, you know, which benefits everybody. Which benefits
Which benefits all. Which benefit all là được rồi. Tất cả là biết là hàm ý là tất cả mọi người rồi. Which benefit all. All here means all people. Nhiều khi mình chỉ cần nói vậy thôi là người ta hiểu. Or, to be more clear, you can say all people. In conclusion, despite the innovation and agricultures, they are still poor and khi mà biến thành dạng tính từ để bổ nghĩa cho danh từ như thế này, when you have an adjective form to give information about a noun, and the adjective is formed from many components, you must have a hyphen here. Cái dấu mà gạch ngang này quan trọng nha các bạn. Khi mà các bạn hình thành nên những cái cụm tính từ như thế này từ những cái thành phần nhỏ hơn, thì các bạn phải kết nối chúng lại bằng những cái dấu gạch ngang như thế này, nó gọi là dấu hyphen á. Alright, they are still poor and food insecure people. Recognizing the successful innovations that farmers have already used and helping to spread them to other farmers is vital. Lặp lại chữ farmers nè. Repeating the word farmers now. That farmer have and spread them to others. Những người khác, to others. It's vital for our future of food and agriculture. It's vital for our future of food and agriculture. We là ai? Trong cái bài này em đang viết dưới cái danh nghĩa là ai, mình không có viết dưới danh nghĩa của một cái người nào cả. So basically, this question they ask you for what? They did not ask to what extent do you agree or disagree. They don't ask you. They don't ask anybody in particular, right? Cái bài này nó không có hỏi bất kỳ ai điển hình cả. Cho nên mình viết cái là mình phải tránh dùng cái đại từ để mà xác định mình là ai trong cái bài này nha các bạn. So it means that you need to avoid saying like we, I or something, because you don't identify yourself in this kind of essay. Try to make the tone neutral. Ráng làm sao cho cái giọng điệu nó nghe nó trung tính, nó không có mang cái sự mà cá nhân. Try to make the tone less personal in this case, okay? Because they didn't ask anyone. They didn't ask you to write the solution or ask you about the reason, right? Cái bài đó đâu có hỏi là bạn nghĩ gì về chuyện này đâu. Cho nên các bạn tránh dùng những cái từ để mà gọi là xác định mình, bản thân mình là chúng ta cần phải làm gì. Là tôi nghĩ rằng gì nha các bạn. Be careful with this. Tone, registry is important. Okay. Therefore, vì thế, there is a need. Vì thế có một cái nhu cầu để mà tăng cái phạm vi sản xuất, scale up innovations in agriculture, tăng cái phạm vi của những cái gọi là phát minh sáng chế về nông nghiệp để mà có thể vững bền, giữ vững trong một cái dân số mà cứ liên tục nở rộ thế này. Once again, here you like a hyphen. Đó, cụm tính từ nè. This is like compound adjective here. Ever thriving population. Có một cái nhu cầu. Alright, I forgot to say like to read like. Okay, I should read again. Okay, so this one sounds like a reason why. Khúc này có vẻ giống như là cái lý do tại sao nè. Okay. Khúc này bạn cho cái solution, this one solution. And here you provide an example.
Và đây là một cái luận điểm phụ. So this one is a subpoint here this is like another solution, I see. Một cái giải pháp khác nè. Right. So there are two solutions that you provide here. Okay, good. Okay, good. You can go now, Mr. Hunt. Hân bị đau bụng đi bạn. Hey, see you all later. Goodbye. See you later. Bye bye. Okay. Bài của Đức nè. Even though technology has matured considerably over the last decades, millions of people still suffer from hunger. Okay. Thường là ta sẽ dùng là become mature, you know. Và mature không có ed như thế này. Normally people say become mature without ed, okay? Without ed. Thầy cho em hỏi là em ghi mature này là verb, nhưng mà ghi sau become này là verb. Mature này có thể là adjective, nhưng mà dạng adjective này không có ad nha. Còn nếu verb thì là maturate. Maturate is a verb form of mature. Maturate. Mà thường ta dùng là become mature mà. Normally people use become mature, you know. Vậy thì đằng sau nó phải là considerably. Has become mature considerably. Thì cái chữ considerably này nó bổ nghĩa cho cái chữ become. So this adverb give information about the verb become, you know. Over the last decades. Okay, good. Bài văn này sẽ miêu tả thực sự là well, em có thể dùng cách này. I think you can use that, but if I were you, I wouldn't do that. Nếu thầy là em sẽ không làm gì đó đâu. This essay will describe many risks of some primary causes and a solution to overcome these issues. Okay, firstly, đói nó khác với lại suy dinh dưỡng nha em. Hunger and malnutrition is two different issue, okay? Tại vì nhiều khi người ta ăn no nhưng người ta vẫn bị suy dinh dưỡng, có gì đó nha. Basically, people can eat a lot, but they can still be malnutritious, you know. So malnutrition and hunger is two different problems. So you cannot paraphrase it like this. Let's just use famine, nạn đói. Or famine. Tại vì famine là hunger, yeah. Nạn đói tức là đói diện rộng. Famines mean like hunger in large scale. It's climate change, the significant reason. Lý do chủ yếu nhất, đúng không? The most significant reason. In the industrialization era. Trong thời kỳ công nghiệp hóa. In the industrialization era. I think people often say industrialized era. Let's say let me check. In the area, okay, if you don't know exactly, then use this form. In the era of industrialization là an toàn nhất luôn á. Cái dạng mà off gì nè là an toàn nhất, nếu mình không biết rõ là nói là cái gì. So if you don't know exactly it's industrialization era or industrialized era or whatever, you can use this form. Because after off, it's always gonna be noun form. In the area of industrialization. Đằng sau cái off này lúc nào sẽ là dạng noun thôi. Cho nên dùng cái khúc này như thế này là an toàn nhất. It's safest way. Human activities such as deforestation. Số nhiều nè, tại em nêu hai cái. You mentioned two things.
overexploitation. Danh từ. Số nhiều. Plural form. Have harshly affected the environment. Đã ảnh hưởng một cách rất là khủng khiếp, to lớn. Okay. This causes several natural disasters. Like là Văn nói, this is spoken language, be careful. Such as prolonged drought and những cái cơn hạn hán kéo dài. Okay, and so erosion that decrease food production, nên làm giảm cái sự sản xuất thức ăn lương thực, and reduce the world crop yield, và làm giảm sản lượng gieo trồng. Crops yield, the world crops yield, yeah, with S. Secondly, đây là hai lý do nè. So first reason is climate change, right? Yes. I think you can just make it a second paragraph. Thì cho nó dễ nhìn hơn, so it will be easier to see, easier to read, Overpopulation is also a reason for many people to suffer from food shortages and famine since they couldn't find adequate food for everyone. Họ không thể tìm đủ lương thực cho tất cả mọi người, nhưng cái khúc này nó nghe nó kém sao á. This part sounds a bit, not so. It sounds shabby compared to other parts of the essay, Tại em biết ghi sao nó mượt mà. Just delete it because that part is not so necessary, isn't it? Yeah. Okay. In a crisis economy, trong nền kinh tế khủng hoảng ngày nay ha. Economic is that crisis. In an economic crisis. Yeah. Let's say in an economic crisis like today, trong một cái khủng hoảng tài chính như hiện nay, in an economic crisis like today, this obstacle often exists. Cái obstacle là cái gì ta? Chướng ngại vật này nó hiện hữu in developing countries, những đất nước đang phát triển, nơi mà thu nhập is unstable, where the income is often unstable. Dùng mấy cái từ này tăng cái tính cẩn thận của cái logic hơn, cái câu nói hơn. You can use often, usually to make the sentence sounds more careful, And has difficulty. Ai gặp vấn đề trong chuyện mà kiếm sống? Nói chung những người ở trong cái developing country. Who has difficulty? Where the income is often unstable and okay, so it's both in where. Let's just make it clear. And the citizens. Usually, phải rõ ràng nha về cái logic nữa nha. You have to make it clear in terms of logic here. Many solutions should be considered to overcome these problems. Nhiều giải pháp nên được cân nhắc để mà vượt qua những vấn đề này. First of all, our government should take necessary action to prevent global warming from continuing. Của chúng ta hả?
Cái bài này thật sự nên tránh cái của chúng ta, của chúng tôi. The government. The Try to government. make the essay sounds less personal, less about yourself or us, okay? Okay. The government. The government. Okay, next reaction to prevent global warming from continuing. Okay. These leaders should impose some laws. Should impose laws là được rồi. Some laws. Giống như là nó cảm giác như là cái laws nó không quan trọng, nó mới dùng chữ some laws. So if you use impose some laws, it sounds like these laws are not so important. You know, but indeed they are important. Mấy cái law đó nó quan trọng cho nên không dùng là impose some laws nha. Yeah. Impose laws about saving our planet, such as prohibit. Ví dụ như là gì ta? Cấm dùng. Such as prohibiting the use of harmful gì? The use of harmful, những công cụ mà gây hại, phải không? Mechanical devices. Or nếu mà dùng verb in thì cái này phải là verb encouraging. So if I use prohibiting here, I have to use encouraging here. Encouraging residents to use friendly environmental products. Người ta nói là environmentally friendly. We say environmentally friendly, you know. These strategies have been applied in many countries in the world. Okay. And have received positive attention from citizens. Và nhận được cái gì? Trời ơi, cái khúc này nó dài dữ vậy. Why this paragraph is so long? Come on. Wow, 169. 169 chữ, nó bằng cái task 1 của em luôn rồi đó. Wow, that's like your task 1, you know. I have received. Okay. Em viết dài dòng. Thấy nào xóa được thì xóa thật. Cái khúc này nó giống như một giải pháp khác nè. This one sounds like a second option, second solution. So I think. Okay, press enter here. Rồi nó thành cái chỗ này thành một cái đoạn ngắn hơn nè. This one is like 87, enough. 87 là đủ rồi. And have received positive attention from citizens. For instance, many customers prefer using number straw. Lặp lại nè. Rather than plastic ones. Chấm lặp lại. So avoid repeating the same word straw. You can use plastic once. Chấm lặp lại. A material that isn't easy to recycle. Một cái vật liệu mà không có dễ dàng tái chế. That isn't easy. Không nên dùng cái dạng mà contraction form như thế này. Không nên dùng cái dạng mà viết tắt như thế này. You should not use this kind of abbreviation, contraction form like this. That is not easy. Cẩn thận nha. To recycle. Trong văn viết tránh dùng cái viết tắt như thế. Avoid using contraction form in written language, okay? In writing. Besides introducing bên cạnh cái việc, okay, besides here is a good idea, good choice. Lựa chọn dùng từ này là tốt nè. Besides introducing a new constitution and hiến pháp hả? Một hiến pháp mới hả? A new constitution? Em dùng này cho law được không? No, constitution and law is a bit different. Let's just say law.
To make this obstacle end, để làm cho cái vật cản này nó kết thúc. Người ta không nói là làm cho cái vật cản này kết thúc, mà người ta nói là để mà kết thúc cái vật cản này, hoặc là để loại bỏ vật cản này. We will say like to remove this to remove this obstacle sounds better. Okay. By demonstrating a potential threat of having control population and effective method to solve. Ủa làm sao? Khúc này là sao không hiểu? I don't understand this. Này là kiểu bổ nghĩa cho cái invitation mọi người á. Run, right? Okay, has run through a policy. Famous people, những người nổi tiếng hay bằng gì? Celebrity. You can use celebrity instead of famous people. Public figures. Những người nổi tiếng of celebrities. Vietnamese citizens. Okay, strictly follow the rules. Which makes Vietnam's economy. Chúng ta không dùng cái dạng mà sở hữu các phẩy s như thế này cho những cái mà không sống. We don't use apostrophe s for thing that is not human, you know. Which makes the Vietnam, I think. Okay, I think maybe. Okay, let's just say which makes the economy of Vietnam. Or we could say, okay, if they allow it. Tên riêng thì có thể phải s như thế này được. So basically, names or specific things, you can have this apostrophe s. Okay, good. Which makes cái gì đó thì moral như thế này được. Which makes the economy grow significantly. Okay, good. Overall, various approaches could be implemented to overcome the starvation which is taking place around the world. Nên thêm một câu nữa. I think maybe you should have another sentence. Hopefully, hy vọng là hopefully. Cái kết bài nên thêm câu đó nha. You should have one more sentence for this endings, okay? Okay. Chắc để bữa sau sửa bài của Như đi. Tại hết giờ. I have to teach another class now. Alright, maybe I'll finish this one later, I think. Okay, now, so after a while, we come back to fix the writing for Miss Như. Giờ qua Miss Như nha. In the 21st century, let me first look at here. Cái đề, coi lại cái đề đó. In spite of the advances made in agriculture, many people around the world still go hungry. Thì tập trung vào, so we have to focus on advances made by agriculture. People around the world, many people around the world, hungry. And they ask for why this is the case. Lý do tại sao? What can be done about this problem? Solution. Họ đòi hỏi lý do tại sao và cái giải pháp. Okay, now let's see, Miss Như, how's your response? Now, so in the 21st century, even though people witness the significant development of technology, okay, which enable us to apply ứng dụng ha, mà cho phép chúng ta ứng dụng những phương pháp nông nghiệp, to apply agricultural methods, hunger is still a present problem in our planet. Đói kém vẫn còn là một cái vấn đề nhức nhối trên hành tinh của chúng ta, our planet. This essay shall deliver a reason and solution for this issue. Cái câu này rất là thẳng, đi thẳng vào cái yêu cầu đề luôn. So this question, this sentence
Basically, she's very straightforward. She said that this essay will give information about reason and solution for this issue. Câu này rất là thẳng. I like it. Now, firstly, climate change, we're going to primary reasons, which one of the gì đó thì nó là số ít, right? Singular, right? So one of the something is singular. So this one, causes là chính xác. So this is singular as well, causes. Very good. Which causes extreme weather, such as drought or flooding in some countries. 7. Resulting in lower productivity in farming. Good. Luận điểm đầu tiên là climate change, right? So the first point you are trying to say, the first reason is climate change, right? Lý do đầu tiên là climate change, thay đổi khí hậu nè. Ok, nó dẫn đến cái gì nè. Moreover, the exploitation of soil. Cái này là lý do thứ hai, right? Is this a second reason? Nó bổ sung thêm cho cái Nó bổ sung thêm cho cái ý trên hay là ý hai, hay là cái nguyên nhân thứ hai? Oh, right. Lower productivity in farming. Nhưng mà cái ý này có vẻ giống như là một cái nguyên do thứ hai hơn. This one sounds like a second reason, you know. Tại vì giảm sức sản xuất ở nông nghiệp đó có liên quan đến sự mà khai thác quá mức của đất đâu. Khai thác quá mức của đất nó là một cái gì đó con người làm, đó là nguyên do. So basically, exploitation of soil is just another reason I can see here. It's not related to anything before that. Because this one is done by human, you know, it's not related to anything here. So this one is a second reason. So this one, I think you should put secondly here. The exploitation of soil for farming leads to soil. Lặp lại chữ soil nè. Bài của Như chỗ này, soil. The exploitation of soil for farming leads to erosion là được rồi. You don't need, because you mentioned soil already. Em đã nêu cái chữ soil trước đó rồi, thì cái chỗ này là erosion, là người ta biết được xói mòn của cái gì rồi. So here you just say erosion and people understand that you are talking about soil erosion, which causes inability to cultivate crops in the future. Sẽ dẫn đến cái sự không thể nào mà rất tốt. Em dùng cái dạng danh từ rất là tốt. You basically use noun forms quite flexibly now. Very good. Rồi chỗ này phải là thirdly. This one should be thirdly. Tại vì nó qua cái lý do thứ ba rồi. Em muốn chỉ cái chữ cause đó, tại giờ anh đã dùng cause rồi. Sorry. So you use causes already somewhere over here, right? Yeah. Okay. So basically, you want to use another word. Yeah. Relate to erosions or which result in. Let's use the word result in thay thế chữ cause bên trên. Nào, so ý thứ ba là gì? Thirdly nè. Most of the agriculture invention might belong to the international companies. Phần đông những cái phát minh về nông nghiệp nó có thể nó thuộc về những cái công ty đa quốc gia, internationals. So this is a third reason. Therefore, if the farmers want to approach these methods to implement in their farming, nếu mà những người nông dân muốn tiếp cận với những phương pháp này để mà cải thiện to implement, để mà bổ sung cải thiện vào trong cái chuyện mà làm nông của họ, to implement in their farming, it might cost them a vast amount of money. Nó có thể nó sẽ tốn họ một cái lượng tiền rất là lớn. To have the innovations, để có những cái sự mà cải thiện đó. To have the innovations. Moreover, em dùng chữ moreover chưa ta? No, you haven't used moreover. Okay, good. It's possible that traditional farming. Cái này giống như là lý do thứ tư á. This one sounds like a fourth reason for me. So I can say lastly. Yeah.
Cái chỗ này nó nghe giống như là cái lý do thứ tư á, giống như là kiểu mà có thể rằng những cái phương pháp nông nghiệp truyền thống nó không thể nào mà nó adapt, nó không thể nào mà nó cải thiện được, nó thích nghi được với cái sự thay đổi khí hậu, thì là hệ quả là gì? Sự phá sản của những người này có thể được nhìn thấy. Cái khúc này, there's something, Theo cách nói ở đây. yeah, there's something wrong in here in the logic, yeah. Something really wrong, you know. Sao cái gì sai Thiếu một cái sai? câu là tại vì phải kết nối với cái ở trên. Yes. Traditional không có còn phù hợp rồi, năng suất chỉ sút giảm nữa, nó mới dẫn tới bankruptcy được. Right. So how can you say that? So the logic doesn't really flow here because you have to say that traditional farming leads to what? Với tất cả những gì tôi nêu ở trên, được tăng thêm cái câu Due to, you can say bởi vì gì? Due to might not steal không được này. This one is not really good. Might not be able to adapt fast enough to climate change due to gì? Nhờ vào gì em? Tại vì những cái người này họ không có thay đổi kịp á, thì là nó là do cái cách nhìn nhận, cái cách giáo dục và cái gọi là cái awareness, cái gọi là họ không có nhận thức được. Due to the lack of awareness, do một cái sự mà thiếu ý thức. Due to the lack of awareness of farmers. Mình lặp lại chữ farmers chứ. Did we actually repeat the word farmers here? Và sau đó câu sau mới là những người này. And then after that, you use these people to replace farmers. Okay. Thì nó nghe mới có lý hơn, right? If you put in here due to the lack of awareness of farmers, you provide a reason why they might not be able to adapt. Cái chỗ này em dùng cái chữ due to này để cho lý do thêm vào là tại sao chỗ này người ta không adapt nổi. Right. Thì sau đó mới là hệ quả là dẫn đến bankruptcy. Nhưng mà nó liên quan gì đến cái chuyện mà đói kém không? You need to really write more about, like, you know, making people poor and hungry, you know. These people can be foreseen, leading to famine, dẫn đến đói nghèo, dẫn đến nạn đói, leading to famine. Can be foreseen, leading to famine. Okay. Nói chung là cái đề bài nó xoay quanh cái vụ mà new invention nè, xong rồi nạn đói nè, con người trên thế giới vẫn đi đói nè, cho nên các bạn vẫn phải viết vòng xung quanh mấy cái ý đó thôi, mấy cái keywords đó thôi. So basically, the question they go around like new inventions. Most people still go hungry, so you have to go around these three keywords. You know, don't write too much. Don't write too many things that is not really following the center, the focus of the question, you know. Don't go away from it, you know. Don't run away from it. Alright, in order to solve, này là giải pháp nè. Solution. Governments should raise awareness of these citizens. Em dùng cho awareness một lần nữa thì chỗ này nó dùng rồi. So we can use what can we use? Awareness instead of awareness. Consciousness. Sự ý thức, consciousness, nhận thức.
consciousness. The social consciousness là nhận thức xã hội á. The social consciousness, nhận thức xã hội của những người nông dân này. Nên gia tăng cái nhận thức xã hội của những người nông dân này. The social consciousness of the citizens about the impact of climate change on their farming techniques by organizing educational program about other cultures. Okay, so this is one of the solution. Okay, second solution, besides the state-of-the-art facility for cultivating agricultural products, should be sponsored by the authority or non-profit organization. Yeah, be careful, non-profit organization mới đúng. Bên cạnh đó, những cái cơ sở vật chất mà state of the art là hiện đại nhất có thể cho cái chuyện gieo trồng những sản phẩm nông nghiệp nên được sponsor, nên được trợ vốn, nên được tài trợ bởi những cơ quan có thẩm quyền hoặc là những tổ chức không phi lợi nhuận. For example, the comprehension of cái sự hiểu về đất ha. Yes. The comprehension of soil. I think it's better to write like the comprehension of different types of soil. Nghe nó ổn hơn về nghĩa. Okay. If you write like this, it's more clear in terms of meanings. You know, like comprehension of what you understand soil, right? But what part of soil? Hiểu về đất nhưng mà cái phần nào của đất? Đó là những loại đất khác nhau. So different parts, different type of soil, different type of soil sounds more clear. You know. Can prevent people from abusing chemical fertilizers, có thể phòng tránh con người khỏi cái chuyện mà lợi dụng dùng quá mức những cái phân hóa học, and enhance knowledge about how to improve the quality of soil, là soil nè. Có thể là dùng chữ crops, how to improve the quality of crops. I think it's good too. Mùa màng, làm tăng chất lượng mùa màng bằng chuyện sử dụng những phương pháp sinh học, by using biological methods. Okay, crop sounds okay instead of soil, you know, because you don't want to repeat the word soil again. Okay, and now cách thứ ba là, so this is a third solution. Về cái hệ thống tưới tiêu, the new invention of irrigation system called drop by drop. Nó có cái dấu gạch bên cạnh nhau không ta? Drop by drop. Is there a hyphen in between? When I search it don't have. It doesn't have, right? It doesn't have. Okay, drop by drop has been proven hay prove nhỉ? Proven. But I think you can say proved as well. Has been proved to be efficient in farming, which the government can deploy to increase crop yield, tăng sản lượng nông nghiệp cho những cư dân của họ. Nó có cái gì đó ở chỗ này. There's something wrong in the logic here, as I can feel that. Cái này là diễn giải thêm cái công nghệ mà nhưng mà nó lại nó dùng cái rớt á, nó diễn giải thêm cái rớt. Yeah, but I'm trying to. Cái câu kết đó là tăng sản lượng rồi sẽ giảm được nhiều đó. Yeah. So as a result, I think we should write one more, or maybe this one is just too long already. Một là quá nhiều rồi. I think we can cut it here. Cắt ở đây nè. Xong rồi em 79 là, so this is 79 words. If you cut it here and then you write more. As a result,
As a result làm sao? Increase crop yield for the residents. As a result, thì là có thể là nuôi sống một cái lượng người với cái sản lượng đó. As a result, a far greater number of people can be fed. Như một hệ quả thì là crop yield tăng lên, sản lượng nông nghiệp tăng lên, thì sẽ là một cái lượng lớn người hơn có thể là được nuôi sống. Can be fed với một cái gì? With a decrease cost. With a decreased cost of food, với một cái giá thành mà được giảm, giá thành lương thực giảm. With a decreased cost of food and an enhanced national gọi là an ninh lương thực là gì ta? National food security, yeah. Enhanced national food security. Giống như an ninh lương thực là sao? Nước đó có nhiều lương thực để dự trữ hơn thì nó đảm bảo là dân không bị đói, là an ninh lương thực ấy. So basically, food security is like national food security is like they have a lot of storage, and the storage has a lot of food in there, so the country will not go hungry, you know. Thì tất cả cái này đều là cái hệ quả của cái chuyện increased crop yield. All these things are basically the result of increased crop yield, you know. Đó, anh nghe có vẻ nó hợp lý hơn không? This one is like a very good reason for the reason is like the result of increased crop yield. And if you write like this, it's more logical. Nó nghe nó hợp lý hơn. Okay, I think, okay, and in conclusion, then due to the climate change in our globe. Ủa, nhưng mà cái chỗ này em chỉ nói về một cái lý do là climate change thôi mà. So here you only mention one reason, but here at the first paragraph you provide 4 reasons actually. Phải nhắc một cái due to these mentioned reasons. Above mentioned. Okay, so I cut this one into 2. 148 là this 48, and this one is 77. Cắt làm đôi cái đoạn đó. But here you still how can I say, you need to mention many other reasons. Due to various reasons. You can just say due to various reasons. Nhiều lý do. Nhiều người trên thế giới vẫn suffer from hunger. Okay. Still suffer from hunger. Never tell us, dù gì đi nữa, cái tình huống này có thể được cải thiện bằng những chương trình giáo dục và tài trợ. And sponsoring for the latest equipment, tài trợ những cái thiết bị mới nhất, và chính quyền có thể giải quyết nó trong một cái phương pháp tích cực, một phương pháp mà hiệu quả. Can solve it in an effective manner. Okay. Okay. This is education. Và cần cái facilities nè. Latest equipment and techniques nữa nha. Và cái phương pháp nữa nha. Tại vì em bên trên đây em nói là cái phương pháp drop by drop nè. Here you mentioned irrigation system, which is a technique, you know, like, okay, which is like a equipment and technique. So basically here, I think you need to mention technique as well. Okay. Okay, good enough. I think it's good enough now. Và mình nên biết là tách đoạn là thế nào cho người ta đọc là đừng có bị nhức đầu quá như nào. So 2 paragraphs for the reasons and 2 paragraphs for the solutions is enough. Actually, I think this is 340. It's okay. Not too much, but not too little either. Okay.
Mình nghĩ là ổn. Cái logic thì chỉnh sửa lại chút xíu là tại vì em nói nhiều quá thì nó thành loãng á, dễ bị lạc đề á. So I think you write too many reasons and too many solutions, I think, and it could confuse you. And of course, indeed, it did. It did confuse you. All right. Any more questions? Hân với lại Đức có hỏi giùm em. Dạ không. Are you sure? Okay. If there's no question, I can end the video here. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn có thể nhấn vào like, chia sẻ video này, nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nhấn vào nút cái chuông bên cạnh cái kênh đó để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Okay, please like, share this video, subscribe to my YouTube channel. You can also press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me as a friend on Facebook, okay? Thank you and see you in my next video. Bye-bye.